光照我們哦，照正我們，以前人絕對香港。正本來哦，嚟啦。之前係嚟就用哦，就用咱เราตะปูอยู่มาก้อง Christmas มาแต่ก้องหลายตุ้มสุดท้องโกไป之前係嚟นะฮั่นเนาะเราจะป้าบ่อยยิ่งตัวเนี้ยกิจเราไปผู้ป่วยมันเดจะองค์ซียำดาวผู้ป่วยเมียนหมายนะเดี๋ยวจะช่วยจีนอยู่ปุ่นต่อยละหายจีนอยู่เนี่ยปวดกุงก็บ้านเรียนจุดป้าผู้ยิ่งปีเที่ยวต่อจีนเนี่ยเลยฮอนก็เฮ้ยเนี่ยตัวมา professor Mark Mueller ตลกนะนี่น้องเนี่ยนี่มาเที่ยวฮับที่นู่นเนี่ยอย่านี่กุงก็นี่học trên là doctorate, thì anh giáo cho sâu, hỏi anh này chụp xe hỏi nào, thì con cùng con bảo là nhìn thấy anh học trên này chỗ cái thảo, họ mình vừa đi giáo sâu như này thì sổ tàu quá, con thằng con, chi tiết Christmas này, mang cái này là về những cái mà Christmas, well, privileged to have Professor Mark Mueller. I know he's very busy, but he's taking his special time here to share with us why we have Christmas, what is Christmas. So welcome. Thank you very much. I consider it a great honor to be here. I'm never too busy to speak for you. I consider it a great honor. Thank you very much. I also want to thank Pastor Tom for this opportunity. I know talking with him many times, I see we have the same heart. And Jesus Christ came to reveal who God is. เขาทำจิ้มวนโซ่ออกไปยิสุกิตูไปเป็นปาเมียนเวยปิวเมงเท่าทินพุงเสด็จให้ตาม So let's look at the Christmas story. บัวมังกายยิสุชุดเสเนี่ยเสห้างกันออก Beginning in Luke chapter 1. อยู่ว่ากิงโซลูกาโซเตียจัง And Pastor Tom, if you could read verses 26 through 35. Okay, 26 to 35. ลูกาโซเตียจังยี่จะรวยเยี่ยมมิเท้าฟ้าจะมีเยี่ยมElizabeth mai trên xin tu chú hà nhỉ thiên hùng phái gà bê liền vua tàu phiền miền mình thảo Galilee sáng Nazareth mông tàu phiến vua tàu xía vua hiểu Maria
mà tao David hung như chạy phun bùa hiểu Joseph tại con giang nhìn mía phiên miền bị béo mình của Maria bèn on như sa tin hung chào mày yếm ya chạy em phun mày Maria hay nói thếว่าเลี่ยมเจhiếu hoàng dình ham mà hiếu phiên miền về hay chịu hàng nái nó con về phiên miền anh con của nên Maria về mấy tụ cầm xía ổ tin hung chạy em phun mày mới ở mai nom xin ở tu tàu tòn tu tài quốc trần ở chủ thành nên xuất bùa hiểu Giêsu nên ở tu dầu hồ mai mình hồ nhẹ miền bùa hiểu yếm hang chiếu tàu nhẹ tòn chiếu thiên hùng ở on nên dầu hùng hang nhẹ ông thái nghe David nó nên ở nhiệt liễu cuốn gia cột nhẹ chạy phun nên nhẹ hùng hồ nhiệt liễu mà hay chĩa Maria nải cả phiên miền yên liệu mấy cháu chỉ hai tao chẳng to quay chĩa hăng hai no hai mai xin phiên miền đánh tao xin linh ỏi chỉ tài yếm mây thì hùng nhẹ chá ỏi chia trên mây hăng nái mây chiều tu tao mãi mãi chuối chinh chỉnh như chuối hiểu thiên hùng như toàn. Jesus' birth was like no other birth. Giêsu xuất世và Giêsu xuất世做呢hăng nhiệt tao miền xuất世. And yet this is how the Bible prophesied Jesus would come. Bạn nói sao trên đàng tàu hòa như miền phía ta con nên ở hăng nó xuất世. Thousands of years earlier, God told Eve in the Garden of Eden that Christ's birth would be unique. It would be from the seed of the woman, not the seed of the man. Genesis 3:15. God is speaking to Adam. He says, "And I will put enmity between you and the woman, between your seed and her seed. He shall bruise your head, and you shall bruise his heel." This was a clue that Jesus would be from woman. And there's no other way for that to be than the way that is explained in Luke chapter 1. Isaiah also prophesied of this event. In chapter 7, verse 14, "Therefore the Lord himself will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a child, and shall call his name Emmanuel," which means God with us. Let's look a little more at this story. Luke chapter 2, verses 1 through 7. If you go ahead and read. Quốc tràn tôm ô gà đà thùng chỉ linh hạt lô ma chiều tình nhiệt chúng bẻ phiến pháo miền hồ pháo dấu chúng cuốn xì lên tẩy bù tao miền chiều chuốn cả nhé quần múng pháo miền hồ Joseph chiều yếm Gali sáng Nazareth múng mình Judea sáng Bethlehem múng múa nãy nó múng sẽ lộ ngồi David hùng xuất sẽ như múng Joseph sẽ David hùng như chạy phun chính ta ở chủ mình muốn nó muốn pháo miền hồ Joseph con chàng Maria tiểu to nhìn cho chân mình Maria như xin và mắt khủng yếm Bethlehem muốn tràn thảo đức xin như chàng hồ Maria tiểu dũng tu nhìn nhẹ tao to thải lồng xoáng béo chân phụ nhìn bùi mà cho của nhớ với chủ khét béo mà mai tỏng phụ nhìn bùi hít. Jesus was born in the right place. He was born in the birthplace of David, Israel's greatest king.
1,000 years before Jesus' birth, Dịch chín hàng đảng Giêsu xuất sẽ. God had promised to King David through the prophet Samuel Thiên hùng lẽ chết ngày hòa bùn David hùng tía thông thảo Samuel tàu hòa miền. Your house and your kingdom will endure forever before me. Nì có thảo có mấy nhé béo thảo mấy nhé hùng tàu dịch liu. Your throne will be established forever. Mấy nhé hùng mấy chỗ hùng phải tỏi tỏi mình thảo mà miền chỗ hùng như mấy nhé ngon tỏi nhỉ. This is fulfilled through Jesus Christ. Ná là sẽ ở Giêsu chốt tài chốt sẽ tỏ tỏi thì dùng hăng ná. 2 Samuel 7:16 gives that prophecy. Tất nhiên Samuel số thì chết trang sự đồ dùng con thằng nái ở. Also, the prophet Micah had prophesied 730 years before. Chết bé pha thì hàng chỉ tay cho hồ mà tao tàu hòa miền hiểu mai giờ con chết có Giêsu ở chốt sẽ ha nó chết bé hàng đảng mình chốt sẽ. But you, Bethlehem, Ephrathah, though you are small among the clans of Judah, out of you will come for me one who will be ruler over Israel. Nì có mua Bethlehem, Ephrathah như muốn ở, muốn con mua phải hay như phí như này Judah miền ở, và yếm mua này tai, ở mai tàu hùng chốt tai, cuốn Israel miền. Whose origins are from old, from ancient times. Nì con sẽ ở yếm mua chín đảng lộ hoi, và có thật yếm thiên hùng tai. This is speaking of Jesus. Nãy sẽ có thảo Giêsu Kitô. The Jews eagerly expected David's successor and called this hoped-for Messiah the son of David. Chết yêu ở nó chúa chân tàu nó hiu tôi có ẩn tàu chiếu chiếu nó tài nó sẽ có nó có này hùng tiệt David nhé phun phai nì tòn. Jesus is the son of David. Giêsu sẽ tỏ thì David nhé chạy phun nó. And it is no accident that Joseph was of the house and lineage of David. Nó sẽ có chụp bộ cho tài ở chạy chụp bộ cho tài chủ Giêsu sẽ phải là với tàu trông nhé dùng David tàu trông cho tài. Or that Jesus was born in Bethlehem. Vì sẽ có chụp bộ cho tài của Giêsu ở chỗ xuất sẽ như bên là nhé với chỗ trên đàng tàu hòa miền con chỉ có hăng nó cho tài. Jesus came because it was God's plan. Giêsu tài ở với chỗ này thiên hùng bền tráng quân vừa hăng nó bền tráng hăng nó quân tài. A plan that he had laid out long before Jesus ever came. Nani bền tráng đàng Giêsu tài chỗ chia trên hàng. This shows me that God has a plan. Nãy biểu mê quy như thiên hùng niệm bền tráng mai ní cho ấy. And God has not stopped working even today. Ý hỏi thiên hùng ya chỗ cho công nhé niệm sẽ có tình trên nhiều. God has a plan for you. Thiên hùng ya mai ní nhé mẫu tề quân thầm mê yêu mê mẹ. He planned for you to be here today. Ý hỏi niệm bền tráng ở quân mê tại thảo nái. I can't imagine this group ever being together in exactly this spot from all sides of the world, except that it is God's plan. Cho đến thiên hùng cho ấy bố mai hám thong con quân tề miền ý hỏi tôi cáp cho như nái ở chỗ buông trên đảng với yếm chia nông tòng miền tại thảo nái ý hỏi tôi mai cáp cho như nái. But even though it is God's plan, some people don't accept it. Cô con nãy sẽ thiên hùng mẫu tề và mai chăm nhé buông miền chip thảo nhé mẫu tề yếm với mẹ. Luke chapter 2 verse 7 ends or says that they laid him in a manger. That's a feeding trough for cows, cattle, because there was no room for them in the inn. Nếu có tao Giêsu xuất sẽ là tao bị quấy chứ mà chỗ này sẽ nó ngon nhận như cái này ngon nhận đó nó chỗ bún ăn chơi cái này mía bún ngon nhận như tao với chủ yếu béo khép béo tao khủng. The only place where there was room for Jesus was on the cross. Từ năm đó mà khủng bên này sẽ với thực trạng chào. He tried to